Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, nhắc đến Tiêu Viêm hẳn là chúng ta không ai không biết rồi đúng không các bạn? Mang trên mình rất nhiều ước mơ cùng hoài bão của tuổi trẻ, Tiêu Viêm cuối cùng đã vượt qua tất cả và trở thành đấu đế. Và hôm nay, chúng ta cùng nhau tìm hiểu xem các mốc thời gian trong hành trình đột phá đấu đế của Tiêu Viêm là như thế nào các bạn nhé. Đầu tiên, Tiêu Viêm khởi đầu ở mép đấu khí đại lục và bắt đầu tu luyện khi chỉ 14 tuổi. Sau đó, rất nhanh, lên 10 tuổi, cậu nhóc ấy đã đột phá cửu đoạn đấu khí. 11 tuổi lại liên tiếp đột phá tới đấu giả, đây đúng là dấu hiệu của thiên tài. Tuy nhiên, sau đó, để khôi phục linh hồn, Dược lão đã hấp thu đấu khí của Tiêu Viêm. Bởi vậy, cảnh giới của Tiêu Viêm đã tụt xuống chỉ còn tam đoạn đấu khí. Rất may, kể từ khi Dược lão thức tỉnh và nhận Tiêu Viêm làm đệ tử, trong hành trình tịch luyện cùng với lão sư, cậu thanh niên kia đã tiến bộ rất nhiều. Để rồi sau đó, ở sa mạc Tháp Quan Nhĩ, sau khi lấy được thanh liên điện tâm hỏa và thôn phệ nó, Tiêu Viêm lúc này đã đột phá tới tứ tinh đấu sư. Thời gian qua đi, sau khi trở về Gia Mã Đế Quốc chuẩn bị cho hẹn ước 3 năm, Tiêu Viêm sau khi sử dụng tam văn thanh linh đan, anh ấy cuối cùng cũng đột phá bình cảnh và đạt tới nhất tinh đại đấu sư, thực lực đủ để đấu với Nạp Lan Yên Nhiên một trận. Tuy vậy, khi cuộc chiến nổ ra, mặc dù Tiêu Viêm vẫn đánh bại Nạp Lan Yên Nhiên, thế nhưng cũng vì vậy, rắc rối cũng bắt đầu từ đây. Lúc này, sau khi bị Vân Lam Tông truy đuổi, Tiêu Viêm chạy tới Già Nam học viện với mục đích tìm kiếm dị hỏa. Tại đây, nhờ việc tu luyện trong thêm phần luyện khí tháp và được địa tâm tối thể nhũ tẩy thủy luyện cốt, Tiêu Viêm đã ngay lập tức đột phá đấu linh cấp bậc. Thời gian tiếp theo, sau khi bị dị hỏa đưa xuống đáy của thiên phần luyện khí tháp, Tiêu Viêm trong thời gian hôn mê, anh ấy đã vô tình được đan dược tầm bổ. Bởi vậy, sau 2 năm tỉnh lại, anh ấy đã liền đột phá tới đấu vương cường giả. Càng đặc biệt hơn, sau khi đột phá đấu vương, Tiêu Viêm còn thành công hấp thụ vẫn lạc tâm viêm. Bởi vậy, anh ấy cũng liền đột phá đấu vương đỉnh phong. Lúc này, đã có thực lực mạnh mẽ, Tiêu Viêm liền dẫn quân về Vân Lam Tông báo thù. Sau đó, khi đã quét sạch Vân Lam Tông, Tiêu Viêm lại tiếp tục trên con đường gia tăng thực lực để cứu Dược lão. Bởi vậy, anh ấy đã quyết định cùng Tử Nghiên đi tới Ma thú Sơn Mạch. Tại đây, sau một thời gian dài nỗ lực, anh ấy cuối cùng cũng đột phá đấu hoàng cường giả, thực lực lại tiếp tục bước lên một tầng cao mới. Cũng bởi vậy, đã có căn cơ vững chắc. Thời gian qua đi, Tiêu Viêm sau khi đạt đến cửu tinh đấu hoàng, anh ấy liền đi tới Thiên Sơn Huyết Đàm trên đỉnh Thiên Mục Sơn Mạch để tu luyện nhằm đột phá đấu tông cường giả. Và quả nhiên, nơi đây không phải lời đồn, trải qua thời gian ngắn tu luyện ở dưới đáy của Thiên Sơn Huyết Đàm, Tiêu Viêm cũng thành công và đột phá đấu tông cường giả, thực lực lúc này là vô cùng kinh người. Thậm chí, thời gian sau đó, trong quá trình tu luyện, Tiêu Viêm còn tự mình đột phá tới cửu tinh đấu tông, thực lực đã có thể cùng đấu tôn giao chiến. Bởi vậy, Tiêu Viêm đã quyết định cùng đồng đội đi giải cứu Dược lão. Tại đây, một cuộc chiến tàn khốc nổ ra. Trong trận chiến đó, Tiêu Viêm tuy lấy được cánh tay của một tên ngũ tinh đấu tôn, thế nhưng anh ấy lại bị tên kia đánh cho thương nặng và rơi vào hôn mê. Thời gian qua đi, Tiêu Viêm cuối cùng cũng tỉnh lại, anh ấy kinh ngạc phát hiện, sau trận chiến đó, mình lại đột phá đấu tôn cường giả, thực lực bạo tăng một cách mạnh mẽ. Thời gian sau đó, khi Tiêu Viêm đi vào cổ mộ của cổ tộc, sau nhiều lần hấp thu năng lượng thể, anh ấy cuối cùng cũng thành công và đột phá lục tinh đấu tôn cấp bậc. Không chỉ vậy, Tiêu Viêm sau đó còn gặp được Tiêu Huyền trong cổ mộ và được ông dung hợp 3 loại máu khiến căn cơ lại càng thêm vững chắc. Cuối cùng, sau khi rời đi, Tiêu Viêm đã cùng với một số thành viên của Tinh Vận Các đi đến Hoang Man cổ vực để tìm bồ đề cổ thụ. Sau đó nhờ có nó, Tiêu Viêm đã đột phá lên đấu tôn cửu chuyển. Sau khi trở về, Tinh Vận Các lúc này đã bị Minh Hà Minh và Hồn Điện tiến đánh. Trong trận chiến chống lại địch nhân, trong lúc chiến đấu, Tiêu Viêm đã thành công đột phá lên đấu thánh và đánh đuổi được 2 thế lực lớn. Một thời gian sau, Tiêu Viêm đến tổng thái hư cổ Long tộc. Tại đây, sau khi giúp Tử Nghiên lấy mạng Tam Đại Long Vương, 3 loại máu trong cơ thể Tiêu Viêm lại có biến hóa. Bởi vậy, thời gian trôi qua, anh ấy đã thành công đột phá lên nhị tinh đấu thánh sơ kỳ. Thời gian qua đi, sau khi có 4 mảnh tàn đồ, Tiêu Viêm đã tìm đến và lấy được Tịnh Liên Yêu Hỏa, dị hỏa bài danh top 3. Nhờ thế, sau khi hấp thu nó, anh ấy cũng đột phá lên ngũ tinh đấu thánh. Và 2 tháng sau, Tiêu Viêm sau khi đi vào hư không lôi trì hấp thu hắc ma lôi, anh ấy đã đột phá ngũ tinh đấu thánh trung kỳ. Sau đó, nhờ lực lượng cửu huyền đan lôi xuất hiện khi luyện chế cửu phẩm kim đan, Tiêu Viêm đã tiếp tục đột phá lên ngũ tinh đấu thánh hậu kỳ. Cuối cùng, khi Tiêu Viêm vào trong cổ mộ của cổ tộc, sau nhiều lần tự bạo và ngưng tụ thân thể, cuối cùng anh ấy đã đột phá cảnh giới cuối cùng của đấu khí đại lục là đấu đế khi chưa tới 40 tuổi. Có thể nói, Tiêu Viêm đúng là một thiên tài đúng không các bạn? Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.